Bạn có biết rằng, ngay giữa thế giới hiện đại của chúng ta, vẫn tồn tại những sinh vật đã chứng kiến sự trỗi dậy và sụp đổ của khủng long không? Những sinh vật này, những di tích sống của một thế giới đã mất, mang trong mình câu chuyện hàng trăm triệu năm tiến hóa. Chúng là những hóa thạch sống, minh chứng cho sức sống bền bỉ và khả năng thích nghi phi thường. Chúng đã vượt qua những cuộc đại tuyệt chủng, những kỳ băng hà và những biến đổi khí hậu khắc nghiệt nhất. Trong video hôm nay, tôi sẽ đưa các bạn vào một cuộc hành trình ngược dòng thời gian để khám phá 7 loài sinh vật cổ xưa nhất vẫn còn tồn tại. Hành trình của chúng ta bắt đầu với một sinh vật dường như đến từ một hành tinh khác, nhưng thực chất, nó là một trong những cư dân lâu đời nhất của trái đất. Đây là sấm biển, với chiếc mai hình móng ngựa và cái đuôi dài như một thanh kiếm. Chúng đã lang thang dưới đáy biển từ khoảng 45 triệu năm trước. Điều đó có nghĩa là chúng đã xuất hiện trước cả những loài khủng long và đã chứng kiến sự hình thành và biến mất của vô số lục địa. Chúng là những nhân chứng sống của lịch sử hành tinh. Cấu trúc cơ thể của sấm biển là một tuyệt tác của sự hiệu quả. Chiếc mai cung cáp bảo vệ chúng khỏi những kẻ săn mồi, đôi mắt kép phức tạp, những con mắt đơn giản hơn, giúp chúng cảm nhận ánh sáng và bóng tối. Dưới lớp vỏ đó là một cơ thể gần như không thay đổi qua các kỷ nguyên. Chúng không có xương hàm, thay vào đó sử dụng các phản phu gần miệng để nghiền nát thức ăn như giun và động vật thân mềm. Câu chuyện tiếp theo của chúng ta là một câu chuyện về sự tái sinh, một khám phá đã làm rung chuyển thế giới khoa học. Hãy tưởng tượng, một sinh vật được cho là đã tuyệt chủng cùng thời với khủng long, khoảng 66 triệu năm trước, đột nhiên xuất hiện trở lại trong lưới của một người đánh cá. Đó chính là câu chuyện của cá vây tay. Năm 1938, ngoài khơi Nam Phi, một con cá kỳ lạ với những chiếc vây giống như chỉ đã được phát hiện. Các nhà khoa học đã sững sờ. Họ nhận ra đây là một hóa thạch sống thực sự, cá vây tay. Nó được mệnh danh là con ma tự kỷ Devon, vì tổ tiên của nó đã phát triển mạnh mẽ cách đây 400 triệu năm. Đặc điểm giải phẫu của nó là một cửa sổ nhìn vào cuộc di cư từ biển lên cận. Những chiếc vây thùy, có xương và cơ bắp, là tiền thân của các chỉ ở động vật bốn chân, bao gồm cả con người. Chuyển động của chúng khi bơi, một sự xen kẽ nhịp nhàng giữa các cặp vây, gọi nhớ đến dáng đi của một loài động vật trên cạn. Song ở những vùng biển sâu, tối tăm, trên ngoài khơi châu Phi, ngoài khơi Indonesia, chúng ta rời khỏi đại dương để đến với những hòn đảo heo lánh của New Zealand, quê hương của một loài bò sát, đặc biệt một kẻ sống sót thực sự từ thời đại Mesozoic. Đây là Tuatara. Dù có vẻ ngoài giống một con thần lan, Tuatara thực chất không phải là thần lan. Nó là thành viên cuối cùng còn sót lại của bộ Sphenodontia, từng phát triển mạnh mẽ trên khắp thế giới cách đây 200 triệu năm, cùng thời với những con khủng long. Mọi họ hàng khác của nó đều đã tuyệt chủng từ lâu. Tuatara là một kho tàng các đặc điểm sinh học độc đáo. Nó có một con mắt thứ ba nguyên thủy trên đỉnh đầu, được gọi là mật đỉnh, nhạy cảm với ánh sáng và có thể giúp điều chỉnh nhịp sinh học. Cấu trúc hộp sổ của nó cũng rất đặc biệt, với hai cặp lỗ hồ, một đặc điểm của các loài bò sát cổ xưa. Răng của chúng không phải là những cấu trúc riêng lẻ, mà là những phần nhô ra của xương hàm, mọc thành hai hàng ở hàm trên và một hàng ở hàm dưới, tạo ra một cơ chế cắt cực kỳ hiệu quả khi chúng già đi và răng mòn. Là một sinh vật của khí hậu ôn đồi mát mẻ, Tuatara có một quá trình trao đổi chất cực kỳ chậm. Chúng có thể sống hơn 100 năm, phát triển chậm chạp và chỉ sinh sản vài năm một lần. Chúng hoạt động về đêm, săn lùng côn trùng, trùng và chim non. Lối sống chậm rãi này, cùng với sự cô lập của New Zealand, đã giúp chúng tồn tại. Khi không có các loài động vật có vú săn mới trên cạn cạnh tranh, Tuatara đã tìm thấy một nơi trú ẩn an toàn để tiếp tục di sản cổ xưa của mình. Chương 4. Quay trở lại độ sâu của đại dương, chúng ta gặp một sinh vật mang trong mình vẻ đẹp toán học và một lịch sử kéo dài gần 500 triệu năm. Đây là ốc anh vu, một trong những thành viên cuối cùng của một nhóm động vật chân đầu cổ đại từng thống trị các đại dương. Tổ tiên của nó, những con ammonite khổng lồ, đã lấp đầy các vùng biển thời tiền sử. Trong khi ammonite biến mất cùng với khủng long, ốc anh vu, với thiết kế tinh xảo của mình, đã kiên trì tồn tại. Chiếc vỏ xoắn ốc của nó là một kỳ quan của kỹ thuật tự nhiên. Khi ốc anh vu phát triển, nó xây dựng các buồng mới, lớn hơn và niêm phong các buồng cũ. Các buồng này được kết nối bằng một ống nhỏ gọi là siphon. Bằng cách điều chỉnh lượng khí và chất lỏng trong các buồng này, ốc anh vu có thể kiểm soát độ nổi của mình một cách chính xác, cho phép nó di chuyển lên xuống trong cột nước mà không tốn nhiều năng lượng. Đây là một hệ thống tàu ngầm sinh học nguyên thủy nhưng cực kỳ hiệu quả. Vào ban ngày, ốc anh vu trú ẩn ở vùng nước sâu, có thể lên tới 700 mét để tránh những kẻ săn mồi. Khi màn đêm buông xuống, nó thực hiện một cuộc di cư thẳng đứng lên các ran san hô nông hơn để kiếm ăn. Nó sử dụng khoảng 90 chiếc xúc tu không có rác mút để dò tìm và tóm lấy con mồi, chủ yếu là tôm và xác động vật. Đôi mắt hình lô kim đơn giản của nó không tạo ra hình ảnh sắc nét, nhưng đủ để phát hiện sự thay đổi của ánh sáng và bóng tối, điều hướng trong thế giới âm u của chúng. Mặc dù đã sống sót qua nhiều cuộc đại tuyệt chủng, ốc anh vu ngày nay phải đối mặt với một mối đe dọa mới và nguy hiểm nhất: con người. Vẻ đẹp của chiếc vỏ đã khiến chúng trở thành mục tiêu của ngành buôn bán đồ trang sức và độ lưu niệm. Việc khai thác quá mức, kết hợp với tốc độ sinh sản chậm,
đang đẩy các quần thể ốc Anh Vũ đến bờ vực sụp đổ. Sinh vật cổ đại này, một biểu tượng của sự bền bỉ, giờ đây cần sự bảo vệ của chúng ta để tiếp tục hành trình xoắn ốc của mình qua dòng chảy thời gian. Chapter 5. Bây giờ, chúng ta sẽ xem xét một trong những dạng sống đa bào cổ xưa và đơn giản nhất trên hành tinh. Không có não, không có tim, không có xương, và 95% cơ thể là nước. Nhưng sữa đã trôi dắt trong các đại dương ít nhất 500 triệu năm, thậm chí có thể lên tới 700 triệu năm, khiến chúng trở thành một trong những loài động vật đa cơ quan lâu đời nhất. Sự tồn tại của chúng là một bài học về sức mạnh của sự đơn giản. Cơ thể hình chuông, hoặc dù là một thiết kế thiên tài, bằng cách cố bóp và đẩy nước ra ngoài, chúng tạo ra một hình thức vận động phản lực hiệu quả. Những xúc tu mong manh được trang bị hàng ngàn tế bào châm độc gọi là nematocysts, dùng để bắt giữ con mồi, sinh vật phù du nhỏ bé những con cá nhỏ. Sau khi bắt được, con mồi được đưa vào một khoảng tiêu hóa duy nhất ở trung tâm cơ thể. Cấu trúc này, dù đơn giản, đã phục vụ chúng một cách hoàn hảo qua các kỷ nguyên. Khả năng phục hồi của sữa là huyền thoại. Chúng đã sống sót qua tất cả 5 cuộc đại tuyệt chủng lớn. Khi các hệ sinh thái biển sụp đổ, sữa thường là một trong những loài được hưởng lợi. Chúng có thể chịu được nồng độ oxy thấp, nhiệt độ thay đổi và sự axit hóa đại dương tốt hơn nhiều so với các sinh vật phức tạp hơn. Trong một thế giới đang biến đổi, sự đơn giản và khả năng thích ứng của chúng lại trở thành một lợi thế to lớn. Thậm chí, một số loài sữa dường như đã đánh lừa được cả cái chết. Loài sữa bất tử, Turritopsis dohrnii, có một khả năng phi thường khi bị tổn thương hoặc đối mặt với điều kiện khắc nghiệt. Nó có thể quay ngược vòng đời của mình. Chương 6, tiếp theo chúng ta sẽ lần xuống các con sông và đại dương để gặp một sinh vật có vẻ ngoài như bước ra từ một cơn ác mộng thời tiền sử. Đây là cá mút đá, một thành viên của nhóm cá không hàm cổ đại, xuất hiện khoảng 360 triệu năm trước, một trong những động vật có xương sống sớm nhất. Hình dạng của chúng gần như không thay đổi kể từ đó. Chúng dùng miệng hút để bám vào cá khác, sau đó lưới có răng bào mòn ra và hút máu cùng các chất dịch của vật chủ. Vòng đời bắt đầu như ấu trùng lọc nước sống trong bùn sông nhiều năm, rồi biến đổi thành con trưởng thành ký sinh và di cư ra biển. Dù đáng sợ, cá mút đá giữ vị trí quan trọng trong cây tiến hóa. Chương 7. Cuối cùng, chúng ta đến với một kẻ săn mới đỉnh cao, một biểu tượng của sức mạnh nguyên thủy đã tồn tại gần như không thay đổi kể từ thời đại của khủng long. Đó là cá sâu và họ hàng của nó, cá sâu mõm ngắn, cá sâu caiman. Chúng là những thành viên còn sống của Archosauria, hay bò sát thống trị, một nhóm cũng bao gồm khủng long và chim. Một cơ thể bốc thép, bộ hàm cực khỏe và lối sống phục kích hiệu quả đã giúp chúng qua đại tuyệt chủng. Outro, vậy là chúng ta đã hoàn thành cuộc hành trình đáng kinh ngạc, gặp gỡ 7 trong số những sinh vật kiên cường nhất hành tinh. Nếu bạn yêu thích cuộc hành trình xuyên thời gian này, hãy dành cho video một lượt thích, đăng ký kênh và bắt chuông thông báo để không bỏ lỡ những khám phá kỳ diệu khác về thế giới tự nhiên.